Tôi và mẹ về quê tham gia lễ tang của bà ngoại. Không những rơi vào những quy tắc quỷ dị, còn bị những quái vật màu đen đáng sợ làm phiền. Nhưng những người trong thôn tôn những con quái vật đó làm thần linh. Mỗi năm đều chọn một cô gái trẻ xinh đẹp, dâng cho quái vật làm tân nương. Và mẹ tôi là cô dâu đã bỏ trốn nhiều năm trước. Sau khi bà ngoại qua đời, tôi và mẹ về quê để tham gia tang lễ của bà. Sau khi đi, tôi nhận được tin nhắn của bố. Bảo quản tốt người giấy mà bố đưa cho con. Thời khắc quan trọng nó có thể bảo vệ con. Nhưng nếu như người giấy chuyển sang thành màu đen thì hãy lập tức vứt nó đi. Người giấy sẽ không nói chuyện với con. Người nói chuyện với con không phải là người giấy. Đại đa số thời gian của mẹ sẽ là an toàn. Nhưng nếu con thấy mắt mẹ chuyển sang thành màu đen thì hãy nhanh chóng trốn đi. Đừng để cô ấy tìm thấy. Bất luận cô ấy có nói gì đi nữa con cũng không được đi ra. Nhất định phải nhớ hình dáng của mẹ. Cô ấy rất yêu con. Nếu như con thật sự quên mất dáng vẻ của mẹ, có thể mở điện thoại ra, xem ảnh của gia đình ba người chúng ta. Nếu như con thấy quan tài của bà ngoại bị mở ra một khe hở, lập tức nói với người lớn rằng bà ngoại đã không còn nữa rồi. Bà sẽ không gọi tên con ra, càng sẽ không nói chuyện với con. Đừng ăn bất kỳ kẹo và thức ăn nào ở đây. Bố đã chuẩn bị thức ăn khô cho con trong vòng 7 ngày rồi. Trước khi đi ngủ, con hãy lấy người giấy ra và đặt bên cạnh nó. Có thể giúp con có một giấc mơ đẹp. Nhưng nếu nhìn thấy bà ngoại trong ảnh cứ nhìn vào con thì con hãy nhắm mắt lại ngay lập tức. Tôi muốn hỏi mẹ những lời này có nghĩa là gì, nhưng mẹ cứ nhìn ra ngoài cửa sổ, trông rất nghiêm trọng. Bây giờ chắc mẹ đang rất buồn. Cuối cùng tôi cũng không có hỏi. Tôi lấy ra người giấy và cây nến trong túi. Đây là bố bỏ vào túi tôi trước khi đi công tác và dặn tôi nhất định phải giữ nó thật tốt. Tôi chạm vào người giấy và có cảm giác rất lạ, có chút trơn trơn. Không giống như cảm giác của giấy cho lắm. Các đặc điểm trên khuôn mặt của nó được vẽ bằng bút màu đỏ, trông rất kỳ lạ. Sau 1 giờ ngồi xe, chúng tôi đã về đến nông thôn. Chúng tôi được chào đón bởi 2 người đàn ông trung niên. Thái độ của họ đối với mẹ rất lạnh nhạt, nhưng thái độ đối với tôi rất nhiệt tình. Thậm chí nhiệt tình có chút quá đáng. Tôi có chút lo lắng nắm chặt tay mẹ. Mẹ ơi, 2 người chú đó là ai? Họ là anh trai của mẹ. Mẹ tôi mặt không biểu cảm nói. Nhưng mẹ tôi chưa bao giờ nói với tôi rằng mẹ có 2 người anh trai. Tôi theo mẹ đến linh đường. Trung tâm linh đường đặt một chiếc quan tài màu đỏ sẫm. Trên bàn của linh đường là để ảnh chân dung của bà ngoại. Thành thật mà nói, đây là lần đầu tiên tôi gặp bà ngoại. Mẹ chưa bao giờ nhắc tới bà. Mẹ cũng không đưa tôi đến đây. Tôi ngoan ngoãn đứng bên cạnh mẹ, tò mò nhìn bà ngoại trong quan. Bà ngoại trông hơi giống mẹ, trông có vẻ tốt bụng. Đột nhiên tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Nhưng cụ thể là có gì đó không ổn thì tôi nhất thời không thể nói ra được. Cơ thể của tôi lại theo bản năng lại phát lạnh. Tôi nổi da gà trên cánh tay. Cuối cùng tôi nhận ra có gì đó không ổn. Một khoảnh khắc, cổ họng tôi như bị một bàn tay to nắm chặt lại. Vị trí tôi đứng là một chiều bên trái. Nhưng bây giờ, đáng lẽ là đứng trước di ảnh của bà. Nhưng tôi cảm thấy di ảnh đó chỉ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi sợ đến mức nắm lấy tay mẹ. Nếu như nhìn thấy bà ngoại trong ảnh cứ nhìn con thì con hãy nhắm mắt lại ngay lập tức. Tôi nhắm mắt lại. Khi tôi mở mắt lần nữa, di ảnh bà ngoại trong ảnh đã trở lại bình thường. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Chú tôi bảo tôi đi thắp hương cho bà ngoại. Tôi thắp 3 cây hương, đứng trước quan tài. Trong quan tài, bà ngoại nhắm mắt lại. Trên mặt là màu xanh xám như kiểu trúng độc mà chết, và một vòng khâu kỳ lạ trên cổ. Tôi không thể không đoán được nguyên nhân cái chết của bà tôi. Trên người bà mặc một bộ áo màu đen. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy xác chết. Mặc dù là người thân mà mình chưa từng gặp, nhưng trong lòng tôi vẫn có một cảm giác sợ hãi. Đặc biệt là sau những chuyện kỳ lạ vừa xảy ra. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng thổi rất rõ ràng. Lập tức hương đã bị tắt. Mẹ và sắc mặt của 2 người chú đều trở nên có chút không tốt. Bàn tay tôi đồng thời cũng toát mồ hôi lạnh. Vừa rồi tôi khá chắc chắn tôi nghe thấy tiếng người ta thổi. Vài giây trước, dường như có một người vô hình đứng bên cạnh tôi, thổi một hơi vào hương. Sau đó hương đã bị tắt mất. Tôi ớn lạnh cả người. Tôi nghe thấy 2 người chú thì thầm. Khi mẹ chết đã rất quỷ dị rồi, chắc không phải thật sự chọc giận Hắc đại nhân chứ? Cậu đang nói gì thế? Sau khi nhận thấy tầm nhìn của tôi, họ lập tức ngậm miệng lại. Hắc đại nhân trong lời họ nói có nghĩa là gì? Hương tắt rồi, vậy thì lên lại lần nữa. Có lẽ là gió lớn thôi. Chú lớn mặt hay cười nói. Nhưng trong lòng tôi biết rất rõ, đó không phải là gió. Cửa ra vào và cửa sổ trong phòng tang lễ gió đâu ra? Hương lại được thắp lên. Tôi bất an đứng đó, tay cầm nén hương run run. Lần này không xuất hiện chuyện ngoài ý muốn gì.
Mẹ tôi đứng bên cạnh tôi nhìn. Vẻ mặt của bà ngoại rất lạ. Không thể nói là buồn nhưng cũng không thể nói là vui. Đó là một biểu hiện phức tạp mà tôi rất khó hiểu. Nhiều năm như vậy, chị chưa bao giờ về thăm mẹ một lần. Em biết chị vẫn còn hận mẹ, nhưng bà ấy cũng không thể làm vậy. Đại thúc thúc chậm rãi nói mẹ chúng ta thích màu đỏ. Vì vậy, tụi em đã mua cho bà ấy một bộ y màu đỏ. Hãy để bà ấy đi vui vẻ. Nghe được lời của đại thúc thúc, dưới chân tôi bỗng cảm thấy lạnh toát. Y của bà ngoại không phải là màu đen sao? Bà ngoại trong quan tài, rõ ràng là mặc y màu đen. Nhưng sau khi xem xét kỹ hơn, toàn thân toát mồ hôi lạnh. Không đúng, đó không phải là y màu đen. Đó rõ ràng là một linh hồn màu đen đang nằm trên người bà ngoại. Sao tôi có thể nhìn thành y giá chứ? Vẻ mặt của các chú và mẹ trông giống nhau. Có vẻ như chỉ có tôi nhìn thấy cái bóng đen đó. Lúc này trong đầu tôi, một giọng nói háo hức của một người đàn ông lạ. Ra khỏi đây đi. Chạy trốn. Ai đang nói vậy? Ý nghĩ của tôi đột nhiên trở nên lớn hơn. Đi nói chuyện với bà ngoại đi. Bà ấy lúc còn sống luôn nói về cháu gái của mình. Muốn gặp cháu. Chú tôi vỗ vai tôi. Ngay khoảnh khắc chú ấy mở miệng, người đàn ông màu đen đã biến mất. Y áo trên người bà ngoại của thật là màu đỏ. Màu đỏ tươi không gì sánh được với khuôn mặt trắng trẻo của bà ngoại. Dường như có một cảm giác quỷ dị bất hòa. Tôi đứng trước quan tài run rẩy nói, bà ngoại. Tôi nhìn thấy đôi mắt của bà tôi đang nhắm lại, đột nhiên mở ra, đang nhìn tôi. Tôi đổ mồ hôi lạnh. Nhưng khi tôi nhìn lại, mắt bà ngoại lại nhắm. Dường như mọi thứ vừa rồi đều là tôi nhìn nhầm. Được rồi, để chú đưa hai mẹ con về phòng. Chú lớn tôi nói. Tôi bất an theo sau mẹ. Mẹ mấp máy môi, thì thầm nói với tôi rằng 2 ngày này con phải ngoan ngoãn, đừng chạy lung tung. Con biết không? Tôi gật đầu. Cho dù mẹ không nói, tôi cũng sẽ không chạy đâu. Nó cho tôi một cảm giác rất khó chịu. Ngoài thì nói là khó chịu, chi bằng nói là giống như là bị một loại cực kỳ khủng bố. Cảm giác của một cái gì đó rất khủng khiếp. Trước đây tôi cũng từng đi theo bố, đã về quê của bố, nhưng chưa bao giờ như thế này. Giống như cả người bị ngâm trong nước lạnh. Lúc này đại thúc thúc đột nhiên quay đầu nhìn tôi một cái. Khoảnh khắc đó, tôi dường như nhìn thấy đôi mắt của thúc ấy biến thành màu tối vô cùng. Nhưng giây tiếp theo lại biến mất. Phòng của tôi rất đơn giản. Tất cả đồ nội thất bên trong đều là gỗ. Có một mùi mốc và ẩm ướt khó chịu. Giống như lâu rồi không có mở cửa cho thoáng vậy. Tôi không thể ngửi được liền cau mày. Mặc dù tôi không có sự sạch sẽ, nhưng cũng không chịu được mùi lạ này. Tôi mở cửa sổ gỗ, muốn thông gió để phân tán khắp phòng. Khi tôi mở cửa sổ, tôi vén rèm ra, nhưng lại tìm thấy 2 dấu tay màu đen. Dấu tay rất lớn, ngón tay dài gấp 2-3 lần so với đàn ông bình thường. Một hình ảnh xuất hiện trong đầu tôi. Một người đàn ông da đen đang nằm trên rèm cửa. Nhìn vào trong nhà, tôi đã bị nấc lạnh. Nhanh chóng đóng cửa sổ lại. Nếu phải ở đây vài ngày, tôi quyết định lấy khăn trải giường và chăn ra phơi. Tôi sẽ mở khăn trải giường trước. Có một vết đen rất rõ trên nệm. Và tôi càng nhìn thấy hình dạng của vết bẩn, càng cảm thấy giống hình người. Nghĩ đến trước, nhìn thấy người nằm trên người bà ngoại, tôi thở gấp. Bây giờ tôi thậm chí không còn ham muốn phơi khăn trải giường nữa. Ngay lúc này, bố lại nhắn tin cho tôi, con yêu. Bố em rằng bây giờ con có chút bất an. Bố xin lỗi vì bố không ở bên cạnh con. Con phải ngủ trước 11 giờ. Thắp nến bố đưa cho con trước khi đi ngủ. Ngoại trừ nến, không bật bất kỳ đèn nào trong phòng. Nếu đèn trong phòng sáng lên, lập tức dùng 2 tay che mắt mình. Nếu con không ngủ trước 11 giờ, đừng tin vào bất cứ âm thanh nào để cố gắng dụ con ra ngoài để mở cửa. Nếu con nghe thấy tiếng đập ngoài cửa sổ, đừng mở cửa sổ. Đó có thể là tiếng gió. Nếu nến vô tình tắt, hãy tìm mẹ ngay. Mẹ sẽ bảo vệ con. Cháu là người bạn tốt nhất của con người, nhưng ở đây cháu không được an toàn. Nếu con nghe thấy tiếng chó sủa, thì nhất định đừng để ý tới. Đừng để mẹ phát hiện người giấy mà bố đưa cho con. Nếu con thấy ai đó màu đen trong phòng, hãy trốn vào tủ ngay. Trong tủ chỉ có quần áo, sẽ không có tiếng thở của người thứ hai. Nếu bà nội xuất hiện trong phòng của con, hãy trốn vào trong chăn, kéo chăn qua đầu. Như vậy, bà ấy sẽ không nhìn thấy con. Nửa đêm nghe tiếng kêu, đừng để ý. Trong làng thường có những phong tục kỳ lạ. Bố có một số việc phải làm, không thể nói chuyện với con được nữa. Con yêu, hãy nhớ đấy, đừng nói với mẹ nội dung tin nhắn. Nhưng có một điều con có thể chắc chắn là cô ấy yêu con. Tôi đã gọi điện thoại cho bố. Tôi muốn hỏi bố, những quy tắc này trên tin nhắn thực sự có nghĩa là gì? Tại sao không thể cho mẹ biết?
Điện thoại kêu rất lâu, nhưng không ai trả lời. Trong lòng tôi luôn có một cảm giác bất an. Bố không bao giờ không nghe điện thoại của tôi. Tôi sắp xếp hành lý một chút. Đột nhiên ngoài cửa có người gõ cửa. Tôi đi qua và mở cửa. Là Đại Thúc. Chú ấy cười với tôi. Bên cạnh có một cô gái. Đây là con gái chú, Tiểu Nguyên, lớn hơn con 2 tuổi. Là chị gái con. Thúc sợ con ở đây cô đơn, nên đã bảo chị ấy đến và đưa con làm quen với môi trường. Tiểu Nguyên mặc dù lớn hơn tôi 2 tuổi, nhưng nhìn lại còn gầy hơn tôi rất nhiều. Ngũ quan của chị ấy không cần lắm, má bị lõm xuống, giống như suy dinh dưỡng. Chị ấy lập tức bước tới và nắm lấy tay tôi. Bàn tay của Tiểu Nguyên rất lạnh, tôi không thể không run lên. Em à, lần đầu tiên em đến đây, để chị đưa em đi dạo quanh làng nhá. Tôi theo Tiểu Nguyên đến làng. Làng quê này với các làng bình thường khác không khác biệt là bao. Nhưng trong lòng tôi lại hoàn toàn không có cảm thấy phấn khích của trẻ em thành phố lần đầu tiên đến nông thôn. Bởi vì điều này thật kỳ lạ. Trước cổng của mỗi nhà, tất cả đều đặt một bát thịt sống. Từ chất lượng thịt không nhìn ra là thịt của động vật gì. Có một luồng thịt trong không khí, mùi vị hơi chua. Chị họ Tiểu Nguyên, khóe miệng của Tiểu Nguyên từ từ nhếch lên. Cái này là cho Hắc đại nhân ăn. Hắc đại nhân, tôi lại nghe thấy cái tên này. Hắc đại nhân là vị thần mà chỗ chị thờ phụng ở đây. Ngài ấy thích ăn thịt, cho nên mỗi khi chúng ta hiến tế, tất cả đều giết thịt động vật tươi để tưởng nhớ. Đây là thịt của động vật gì vậy? Tiểu Nguyên nhìn tôi một cái, cười khúc khích. Em nhìn kỹ không phải là biết sao? Tôi tò mò bước qua, cúi xuống để xem đây là thịt gì. Nhưng sau đó, cả da đầu tôi tê dại. Tôi thấy một ngón tay người trong bát. Đầu ngón tay sơn móng tay màu đỏ tươi. Tôi kinh hoàng chỉ vào đồ trong bát. Bên trong có ngón tay. Tiểu Viên cười, em có bị dở không vậy? Đâu có ngón tay gì. Đừng sợ, em mở mắt ra xem lại đi. Tôi đè nén nỗi sợ hãi trong lòng, nhìn xuống lần nữa. Không có ngón tay trong bát, mà là một cái chân gà, hình dạng rất giống ngón tay. Tôi thở phào nhẹ nhõm, xem ra đúng là tôi vừa nhìn thấy mắt hoa rồi. Một con chó chạy nhanh qua tôi. Tôi nhìn thấy thứ gì đó trong miệng nó đang gặm. Tôi nhìn thấy màu đỏ đỏ. Hình dạng đó rất giống ngón tay người. Tim tôi lại đập nhanh hơn. Người ở đây chúng tôi đều rất tôn trọng Hắc đại nhân. Ghi nhờ 4 mùa mỗi năm, Hắc đại nhân đều tự tay chọn cô dâu. Có thể trở thành cô dâu của Hắc đại nhân, đó là một điều rất vinh dự. Tiểu Nguyên nói về Hắc đại nhân, trong mắt hiện lên thần thái khác thường. Em biết không, thực ra là mẹ em cũng từng được Hắc đại nhân chọn qua. Tiểu Nguyên nhếch miệng, nụ cười kỳ lạ. Nhưng bác ấy lại làm việc có lỗi với cả thôn làng. Bác ấy chạy mất, mẹ em đã chạy ra khỏi làng, không bao giờ quay về. Năm đó trong làng có rất nhiều người chết. Mọi người đều nói là do mẹ em bỏ trốn, Hắc đại nhân mới tức giận như vậy. Em có biết bà ngoại chết như thế nào không? Người trong làng đều nói năm đó là bà ngoại lén cho mẹ em đi. Mắt chị ấy mở rất to, đôi mắt nhô lên một cách phóng đại. Cái đêm bà ngoại mất, những con chó trong làng đang sủa, tiếng kêu rất thê lương. Đêm đó, bà là một bà lão tàn tật ở chân, nhưng không hiểu sao lại tự mình bò ra khỏi giường, đi vào bếp đặt đầu mình lên thớt. Sau đó dùng dao làm bếp, chặt đầu của mình. Khi bố chị nghe thấy tiếng động đi vào, đầu của bà chỉ còn lại một lớp da nối với cổ. Vừa chạm vào bà, cả đầu liền rơi ra. Tiểu Nguyên ngữ khí bình tĩnh thuật lại. Tôi lại nghe thấy mồ hôi lạnh toát ra. Thảo nào trên cổ bà ngoại có một vòng khâu, viền màu đen. Tối nay tối, Hắc đại nhân chọn chị làm phu nhân của ngài ấy. Chị không sợ, chị sẽ không chạy trốn như mẹ em đâu. Chị Tiểu Nguyên cười nói. Đôi mắt đen của chị ấy nhìn thẳng vào tôi nói. Một ý nghĩa lướt qua cơ thể tôi. Em đói rồi, em muốn về nhà ăn cơm. Tôi tìm đại một cái cớ. Tiểu Nguyên đồng ý đưa tôi về ăn cơm. Quy tắc ăn uống ở đây rất lạ. Đàn ông có thể ngồi ăn ở bàn ăn rộng rãi, nhưng phụ nữ chỉ có thể ngồi xổm trước bàn nhỏ trong bếp ăn. Trên bàn nhỏ có mấy cái bát. Nước dùng có mùi lạ. Trong nước dùng có mấy miếng thịt màu sắc, thịt đỏ đặc biệt. Tiểu Nguyên ngấu nghiến ăn canh thịt. Sao không ăn? Bình thường đều không ăn được những loại thịt này đâu, chỉ có tháng tế lễ mới có thể ăn được. Tiểu Nguyên vừa ăn vừa nói. Tôi nhìn thấy thịt vụn dính giữa răng của chị ấy. Tôi cảm thấy buồn nôn trong bụng. Đừng ăn bất kỳ thức ăn nào ở đây. Bố đã chuẩn bị thức ăn khô cho con trong 7 ngày. Tôi đột nhiên bị đau bụng, lại không muốn ăn nữa. Tôi che bụng tìm một cái cớ nói. Phụ nữ không ép tôi ăn. Họ như bị đói đã lâu. Húp nước dùng.
Trong trạng thái xuất thần, tôi hình như thấy họ hút không phải nước dùng, mà là nênh mô đen đen, một cái gì đó giống như tóc. Da đầu tôi tê dại. Đứng dậy đi về phòng. Tôi không biết làm thế nào tôi trở về phòng của mình. Mẹ tôi đến tìm tôi một lần. Tôi nói với mẹ là tôi không muốn ở đây. Mẹ nhìn tôi rất lâu, thở dài cuối cùng. Cô ấy chạm vào đầu tôi. Chờ thêm chút nữa. Tôi không biết lời mẹ nói một lúc là bao lâu. Tôi chỉ có thể hứa với mẹ. Trước khi mẹ đi, đột nhiên quay đầu lại rất gần tôi. Mẹ mở to mắt nhìn tôi. Bố không gửi tin nhắn gì cho con phải không? Nghe vậy tim tôi đập mạnh hơn. Tôi lắc đầu nói không có. Mẹ quay người rồi đi. Lúc này bụng tôi đã đói rồi. Mở ba lô ra, bên trong là bánh quỳ bố tôi chuẩn bị cho tôi. Tôi ăn từng miếng nhỏ. Con phải ngủ trước 11 giờ. Thắp một ngọn nến mà bố đã chuẩn bị cho con trước đó. Tôi mở bật lửa và chuẩn bị thắp nến. Nhưng hôm nay không biết chuyện gì đang xảy ra. Bật lửa làm sao đều không thắp được. Rõ ràng vừa có một chút lửa nhỏ, nhưng nó nhanh chóng biến mất. Kỳ lạ, rõ ràng tôi đã đóng cửa sổ rồi. Không có gió, tôi thì thầm. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, tôi cứng đờ. Tôi biết tại sao bật lửa không hoạt động. Tôi cứng ngắc chậm rãi quay đầu. Khuôn mặt xám xịt của bà tôi đang mở miệng nói chuyện với tôi. Thổi tắt ngọn lửa trên bật lửa. Tôi đột nhiên nhớ ra, nếu bà nội xuất hiện trong phòng của con, hãy chui vào chăn ngay lập tức, kéo chăn qua đầu. Như thế, bà ấy sẽ không nhìn thấy con nữa. Tôi nhanh chóng chui vào chăn. Cả người cuộn tròn trong chăn. Cơ thể tôi không thể kiểm soát được. Tiếng bước chân trầm buồn vang lên bên tai tôi. Một bàn tay cứng ngắc mò mẫm trên chăn của tôi. Trái tim căng thẳng của tôi đang đập. Tai ù. Tôi có thể cảm nhận được bà tôi đang đứng cạnh giường tôi. Nhìn tôi. Nhanh đi đi, trong đầu tôi cầu nguyện. Cuối cùng, cảm giác bị nhìn chằm chằm đã biến mất. Tôi cẩn thận mở chăn ra. Bà ngoại đã biến mất. Tôi thường hít một hơi. Lưng đã sớm bị ướt đẫm mồ hôi lạnh. Lần này tôi thắp nến rất thuận lợi. Ngoại trừ nến, không bật bất kỳ đèn nào trong phòng. Trước khi đi ngủ, hãy nhớ lấy người giấy ra và đặt bên cạnh nó có thể cho con một giấc mơ đẹp. Thời gian trên điện thoại cho thấy bây giờ là 10 giờ. Tôi phải ngủ trước 11 giờ. Tôi lấy người giấy ra, cẩn thận đặt trên gối. Những người giấy, mặt hình như có chút thay đổi. Cũng không biết có phải là ảo giác của tôi không. Tôi luôn cảm thấy người giấy trông khác với trước đây. Bề mặt của anh ta dường như trở nên hư hỏng và cũ kỹ. Tôi càng muốn ngủ, nhưng bộ não lại rất tỉnh táo. Tôi không biết, ngủ trước 11 giờ, điều gì xảy ra khi ngủ, nhưng chắc chắn không phải là điều tốt. Cũng không biết đã qua bao lâu. Ngay khi tôi sắp ngủ, bùm, giống như ai đó đã nhấn công tắc. Đèn trong phòng bỗng nhiên sáng lên. Tôi vô thức mở mắt. Ngay lập tức, tôi bất giác cảm thấy lạnh người. Bởi vì trong phòng tôi không phải chỉ có tôi là người duy nhất. Bên giường tôi có mấy linh hồn màu đen đứng bên cạnh. Họ cúi đầu xuống, cơ thể uốn cong thành một vòng cung phóng đại, đang nhìn tôi bất động. Một cảm giác rất lạnh trỗi dậy từ lòng bàn chân của tôi. Tôi có thể cảm nhận được đầu của những bóng người đó đang từ từ rũ xuống. Sau đó càng ngày càng gần mặt tôi. Nếu đèn trong phòng sáng lên, lập tức dùng hai tay che mắt mình lại. Tôi nhanh chóng dùng tay che mắt mình. Khoảnh khắc bịt mắt lại, tôi cảm thấy nguồn sáng trong phòng đột nhiên tối đi. Cảm giác lạnh lẽo trên người cũng biến mất. Một lúc sau tôi mới dám mở mắt. Những người đó đã biến mất rồi, nến vẫn tỏa ra ánh sáng yếu ớt. Đột nhiên tôi nghe thấy tiếng mẹ bên ngoài cửa. Tiểu Tiểu, con mau thu dọn túi đồ ra đây đi. Chúng ta sẽ rời khỏi đây trong đêm. Mẹ cảm thấy có gì đó không ổn với người trong làng. Có vẻ như họ muốn rớt chúng ta. Con nhanh lên đi. Bây giờ nhân lúc họ đang ngủ, chúng ta nhanh chóng rời đi. Tôi vâng một tiếng. Tay chân nhanh chóng thu dọn đồ vào trong ba lô khi chuẩn bị đi ra ngoài. Nhưng lập tức dừng bước lại. Mấy giờ rồi? Nếu con không ngủ trước 11 giờ thì hãy đừng tin bất kỳ âm thanh nào cố gắng dụ con ra ngoài để mở cửa. Tôi nhìn xuống thời gian trên điện thoại. Bây giờ là 12 giờ sáng, nghĩa là tôi thức dậy vào giờ không nên thức. Tiểu Tiểu, con còn đang làm gì nữa vậy? Nhanh lên, mẹ lo lắng nói. Người đang đứng bên ngoài cửa kia, có thật là mẹ tôi không? Chờ đã, có người đến đây. Chót tít, tôi bị nhìn thấy rồi. Tiểu Tiểu, mau mở cửa ra, cho mẹ vào. Âm thanh nhanh chóng vang lên. Trong tay hắn cầm con reo. Mau mở cửa ra. Tiếng đập cửa càng lúc càng nhỏ. Tôi căng thẳng đã tự cấu vào tay mình. Nếu người ngoài cửa thật sự là mẹ thì sao? Tiểu Tiểu, mau mở cửa ra.
Hắn sắp đến bên cạnh mẹ rồi. Trong giọng nói của mẹ có chút sợ hãi và tuyệt vọng. Tôi do dự tiến lại gần cửa, đưa tay ra. Ngoài cửa vang lên tiếng hét thảm thiết. Tim tôi như dừng lại vậy. Tiểu Tiểu, mau, mở cửa. Giọng mẹ càng lúc càng yếu ớt. Tôi nghe thấy tiếng lực đâm vào da thịt, nhưng tôi từ từ rút tay lại. Trong lòng tôi lúc này đã xác định rồi, người ngoài cửa không thể là mẹ. Mẹ tôi sẽ không bao giờ để tôi ở đây, bảo trong lúc nguy hiểm bảo tôi mở cửa đâu. Ngay cả khi tính mạng của chính mẹ bị đe dọa, mẹ sẽ không để chuyện gì xảy ra với tôi đâu. Nghĩ đến đây, mặt tôi cũng bớt căng thẳng lại. Tiếng động ngoài cửa càng lúc càng nhỏ, có vẻ như sau khi chắc chắn tôi sẽ không mở cửa, tiếng động bên ngoài đột nhiên biến mất. Rơi sự im lặng chết chóc, ánh trăng mờ qua cửa sổ cũng biến mất. Ngoài cửa tối dần với tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Tim tôi đập thình thịch. Khoảnh khắc tiếp theo hiện lên trước mắt của tôi, nhìn thấy một bàn tay màu xám từ từ ấn vào ngọn nến đang cháy. Ngọn lửa của ngọn nến đã tắt. Nếu nến vô tình tắt, hãy tìm mẹ ngay, mẹ sẽ bảo vệ con. Tôi đẩy cửa ra nhanh nhất có thể, chạy đến cửa phòng mẹ. Mở cửa cho con mẹ ơi. Cửa phòng tôi bị đẩy ra. Mở ra rồi, có thứ gì đó bước ra khỏi phòng tôi. Hắn đang đến gần tôi. Tôi vô cùng sợ hãi. Tôi có thể cảm thấy thứ đó đến gần tôi hơn. Giây tiếp theo âm thanh ma sát dừng lại ở chân tôi. Nước mắt tôi trào ra. Thứ đó đang ở dưới chân tôi. Lúc này cửa lập tức mở ra. Mẹ tôi kéo tôi vào phòng. Người của mẹ rất ấm áp, nhiệt độ của người bình thường. Tôi ôm mẹ một cái, run rẩy và khóc. Mẹ tôi im lặng vỗ vào lưng tôi. Khi tôi bình tĩnh lại, tôi ngẩng đầu lên và nhìn vào mắt mẹ, khẽ nói, vừa rồi mẹ cũng nhìn thấy đúng không? Cái thứ gì ở đằng sau con, đó là thứ gì vậy? Một bóng người màu đen, rất dài không nhìn rõ mặt. Hắn đang nằm trên mặt đất, sống chít nhìn vào con. Mẹ tôi run rẩy nói. Tôi cũng nghe thấy sự sợ hãi trong giọng nói của mẹ. Tôi nhìn chằm chằm vào mắt mẹ, im lặng một lát hỏi mẹ, người có biết Hắc Đại Nhân không? Tiểu Nguyên nói cho con biết rồi. Hắc Đại Nhân là thần được thờ phụng ở đây, và mẹ là cô dâu năm đó bị chọn chúng. Điều này có thật không? Mặt mẹ thay đổi. Thật lâu sau mẹ trầm trầm thở dài một hơi nhỏ. Lần này mẹ đưa con quay về đây chính là để giải quyết chuyện này. Tôn thờ Hắc Đại Nhân đúng là phong tục ở đây. Năm đó Hắc Đại Nhân chọn mẹ làm cô dâu. Cũng là đúng, nhưng mẹ đã trốn thoát rồi, chạy đến nơi rất xa, không bao giờ quay lại. Mẹ nghĩ như vậy là hắn ta sẽ tha cho mẹ, nhưng mẹ không ngờ hắn chỉ chuyển mục tiêu mà thôi. Tiểu Tiểu, con hãy nhìn vào lòng bàn tay của con xem. Tôi cúi đầu nhìn xuống, trong lòng bàn tay có thêm một vòng tròn màu đen. Tôi dùng lực lau mạnh, nhưng làm sao cũng không lau được hết. Không lau được đâu, đây là dấu hiệu của Hắc Đại Nhân, nghĩa là con đã được chọn làm cô dâu của hắn ta. Tôi ngạc nhiên nhìn lên. Làm sao có thể? Chị họ Tiểu Nguyên nói rồi, Hắc Đại Nhân chọn cô dâu là chị ấy. Hơn nữa từ tận đáy lòng con không tin thật sự có Hắc Đại Nhân tồn tại. Tháng thờ phụng sắp bắt đầu, Hắc Đại Nhân cứ 2 ngày lại chọn một cô dâu. Miệng của hắn rất lớn, một cô dâu không thể thỏa mãn hắn. Tiểu Nguyên chỉ là cô dâu đầu tiên hắn chọn. Mắt mẹ tôi sáng lên, như nhớ lại chuyện lâu lắm rồi. Cô gái mà hắn ta chọn mỗi lần đều là lên kiệu hoa vui vẻ, nhưng không ai trong số họ sẽ trở lại vào ngày hôm sau. Tháng lễ năm đó, mẹ là cô dâu thứ 3 được chọn. 2 người đầu tiên là chị gái của mẹ, nhưng không ai trong số họ quay lại. Dân làng đều nói bọn họ hưởng phúc ở chỗ Hắc Đại Nhân rồi. Thật vậy, mỗi năm mới gửi đi một cô nương, ngày hôm sau sẽ có rất nhiều thỏi vàng xuất hiện trước cửa nhà của cô nương đó. Mọi người đều cho rằng đây là của hồi môn của Hắc Đại Nhân. Khi còn nhỏ nhà mẹ rất nghèo, vì vậy tặng con cái mình cho Hắc Đại Nhân làm cô dâu. Đó là một điều rất vinh dự. Khi chị hai được đưa lên kiệu hoa, trên mặt đang cười. Rõ ràng chị ấy rất thích Hắc Đại Nhân. Khi mẹ còn bé, cũng rất tò mò về bộ dạng của Hắc Đại Nhân. Thế là hôm đó tôi thừa dịp người lớn không chú ý, lén theo sau kiệu hoa để đi xem. Khi nó đến đây, mặt mẹ càng ngày càng trắng bệch. Người thấy Hắc Đại Nhân rồi? Mẹ lắc đầu, run rẩy nói, mẹ không thấy Hắc Đại Nhân. Nhưng mẹ đã nhìn thấy thi thể của chị hai. Thi thể của chị ấy bị bỏ lại bên đường, bụng bị thủng một cái lỗ lớn, bên trong trống rỗng. Mẹ đưa tay vuốt tóc tôi, ngón tay rất lạnh, giống như là bị cái gì đó làm rỗng. Mẹ biết đó chắn chắn là do Hắc Đại Nhân làm. Những cô dâu không trở về đều bị giết. Lúc đó mẹ mới 12 tuổi. Mẹ sợ quá,
không biết phải làm gì. Lúc đó thần núi đột nhiên xuất hiện. Ngài ấy nói với mẹ, sự tồn tại của chúng ta là để bảo vệ người dân trên núi, mà loài người cung phụng chúng tôi. Chúng ta đang rút ra sức mạnh từ niềm tin của con người. Lâu rồi không có ai thờ phụng chúng tôi. Chúng tôi không có được sức mạnh, ngày càng trở nên yếu ớt. Đến cuối cùng sẽ tan biến. Bây giờ tôi không còn sức mạnh để chống lại cái tà ác đó nữa. Tôi sẽ phong ấn hắn bằng sức mạnh duy nhất còn lại. Nhưng khi sức mạnh của tôi suy yếu, cái tà ác đó sẽ thức tỉnh vào một ngày nào đó trong tương lai. Bạn là một người đặc biệt. Tất cả chuyện này nhất định phải do chính người đến kết thúc. Không cần tôi hỏi rõ ràng mọi thứ. Thần núi biến mất. Và đêm đó mẹ đã trốn khỏi làng. Không bao giờ quay lại. Mẹ đã nghĩ mình sẽ không bao giờ quay lại đây. Cho đến ngày đó, mẹ thấy trên tay con xuất hiện dấu ấn của Hắc Đại Nhân. Mẹ biết là hắn quay lại rồi. Đã đến lúc kết thúc chuyện này. Mẹ lấy một con dao sắc. Từ dưới gối ra, trên con dao khắc một số chữ phức tạp. Đây là con dao mà một vị cao nhân đưa cho mẹ. Ngài ấy nói với mẹ, dùng con dao này có thể giết chết thứ đó. Tiểu Tiểu, con yên tâm. Mẹ sẽ không để con bị thương đâu. Tiểu Tiểu, về ngủ đi. Tôi quay lưng rời khỏi phòng mẹ. Sau khi trở về phòng, ngay khi tôi chuẩn bị nằm xuống ngủ, nhưng lại phát hiện người giấy bên cạnh gối trông đã thay đổi. Một chân của nó bị mất. Trên người cũng trở nên tàn phế. Cũng không biết đã qua bao lâu, khi ý thức của tôi hơi mơ hồ, tôi nghe thấy tiếng thổi từ bên ngoài. Nửa đêm nghe tiếng kêu, đừng để ý. Trong làng thường có những phong tục kỳ lạ. Âm thanh cứ chui vào tai tôi, cùng với những tiếng khóc kỳ lạ. Tôi bịt tai lại, tự nhủ đứng nghe. Cũng không biết đã qua bao lâu, âm thanh đã biến mất. Nhưng ngay sau đó, một tiếng hét thảm thiết phá vỡ sự tĩnh lặng của đêm. Tôi sợ đến mức không ngủ được, vừa ngồi dậy. Âm thanh đó giống như âm thanh của Tiểu Nguyên. Tiếng hét kéo dài hơn 1 phút mới biến mất. Nhưng động tĩnh lớn như vậy, không ai ra ngoài kiểm tra. Tôi nằm xuống trong sợ hãi. Ngay lúc này, tôi nghe tiếng động từ cửa sổ. Như thể có người dùng móng tay dài gõ vào cửa sổ của tôi tạo ra âm thanh. Nếu con nghe thấy tiếng đập ngoài cửa sổ, đừng mở cửa sổ. Đó có thể là tiếng gió. Mặt tôi trắng bệch, cuốn chặt mình trong chăn. Tiểu Tiểu là tôi. Bên ngoài cửa sổ phát ra âm thanh của Tiểu Nguyên. Tôi đã trốn ra rồi. Tôi đã khám phá ra bí mật của Hắc Đại Nhân. Họ đã nói dối chị. Em cũng đừng để mẹ em lừa. Chúng ta cùng nhau chạy trốn đi. Tôi bịt tai lại. Tất cả đều là giả. Tiểu Nguyên đã sớm xảy ra chuyện rồi. Cái thứ gì đó đứng ngoài cửa sổ không thể nào là Tiểu Nguyên được. Tiểu Viên lại nhảy nói rất lâu. Tôi không dám trả lời chị ấy. Trời bắt đầu sáng lên. Tiếng gà kêu vang lên. Giọng nói của Tiểu Nguyên cũng vừa biến mất. Tôi nằm trên giường cho đến khi trời sáng hoàn toàn, mới dám mở cửa sổ. Trên cửa sổ lại có thêm 2 dấu tay màu đen. Tối qua thứ đó chính là bắt chước âm thanh của Tiểu Nguyên. Cứ đứng ở bên cửa sổ sống chớt nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi hít một hơi thật sâu, tóc dựng đứng. Nếu tôi mở cửa sổ tối qua, chuyện gì sẽ xảy ra? Không lâu sau, chú tôi đến phòng tôi. Tiểu Tiểu, dậy ăn sáng đi. Hôm nay con phải ăn no một chút. Buổi tối còn phải đi canh linh cữu bà ngoại con nữa. Khuôn mặt của ông chú lớn tràn đầy nụ cười. Chị Tiểu Nguyên đâu à? Nụ cười trên khuôn mặt của chú tôi ngày càng rõ ràng hơn. Hôm qua con bé đã trở thành cô dâu của Hắc Đại Nhân rồi. Sau này sẽ hưởng phúc lợi ở đó. Ánh mắt của chú tôi dần dần trở nên ý nghĩa hơn. Không biết cô dâu tiếp theo là ai? Nói xong câu này chú ấy cười rời đi. Tôi cầm người giấy và nến lên, cẩn thận bỏ vào túi. Người giấy buổi sáng trông còn tàn tạ hơn đêm qua. Cánh tay phải cũng bị thiếu một cái. Bữa sáng hôm nay vẫn là nước dùng. Mùi ngọt độc đáo của thịt tràn ngập không khí. Tôi hơi buồn nôn. Phụ nữ vẫn đang hút nước dùng. Một trong số họ tôi nhìn có một bé gái chỉ mới 7-8 tuổi. Một bên ngồi ăn, một bên nhai ngấu nghiến. Thịt này dai quá. Khô. Tôi chạy ra ngoài tay vịn vào một cái cây và nôn mửa. Có người kéo góc áo của tôi. Tôi nhìn xuống. Là cô bé vừa rồi. Bé gái lo lắng nhìn tôi. Chị ơi, chị có ổn không? Tôi miễn cưỡng nở một nụ cười với cô bé. Không sao, mỗi khi em buồn nôn, mẹ em sẽ cho em ăn kẹo. Bé gái móc từ túi ra, lấy ra một chiếc kẹo nhăn nheo trong túi ra. Đây là trước đây em không nỡ ăn. Lén lút giấu đi. Chị ơi, chị đừng nói với mẹ em. Cô bé đặt kẹo vào lòng bàn tay tôi. Đừng ăn bất kỳ kẹo và thức ăn nào ở đây. Bố đã chuẩn bị thức ăn khô cho con trong 7 ngày. Trên giấy gói kẹo
dính một số vết bẩn màu đỏ sẫm. Tôi mở giấy gói ra. Trong lòng bàn tay tôi nằm một con mắt. Chị ơi, kẹo này ngon lắm. Chỉ là số lượng không nhiều. Mỗi lần chỉ xuất hiện vào tháng 4 thôi. Chúng em đều rất trân trọng. Tôi không biết cuối cùng làm thế nào để trả lại kẹo cho cô bé. Lúc này trong đầu tôi nảy ra một ý nghĩ. Mọi người ở đây thật điên rồ, phải chạy trốn cùng mẹ. Tôi đến phòng mẹ tôi, nhưng mẹ tôi không ở trong phòng. Tôi đã gọi cho mẹ tôi. Tiếng chuông điện thoại di động phát ra từ giường. Tôi rất lo lắng, mẹ còn không mang theo điện thoại di động. Thế mẹ đi đâu rồi? Đừng tìm nữa. Sau lưng tôi đột nhiên có tiếng của người chú lớn. Muốn ra khỏi đây với mẹ con. Tôi không nói gì cả, mặt không biểu cảm nhìn chú ấy. Chú lớn đột nhiên cười ha hả, đồ ngốc cháu. Nhìn y hệt mẹ cháu khi còn nhỏ. Tiểu Tiểu à, cứ ở đây đi. Cháu cũng đã nghe chuyện Hắc đại nhân rồi nhỉ? Con đoán xem tại sao mẹ con lại đưa con về đây. Nụ cười của chú ấy rất kỳ lạ. Chỉ cần người được Hắc đại nhân chọn, tuyệt đối không thể trốn thoát được. Muốn trốn chỉ có một cách. Đó là tìm người thay thế. Một người thân thiết có quan hệ huyết thống với mình. Chú đang nói dối. Mẹ cháu đâu rồi? Chú tôi nhún vai. Ai mà biết được. Có lẽ đã sớm chạy về nhà rồi. Nhưng có một điều chú có thể nói với cháu là cháu không thể đi được. Nếu cháu muốn đi, cháu cũng có thể thử. Được rồi, chú thấy cháu không ăn gì cả sáng nay. Chú đặc biệt mang cho cháu một bát canh thịt. Trước khi kết hôn phải bổ sung dinh dưỡng thật tốt mới được. Chú tôi đặt nước dùng lên bàn. Chú đi đây, buổi tối còn phải canh gác linh chú tôi nữa. Nói xong câu này rồi bỏ đi. Tôi dùng đũa xay nước dùng mấy lần. Trong nước dùng có một sợi tóc. Giống như của Tiểu Nguyên, khuôn mặt của tôi trông xấu đi. Quay lại và nôn khan vài cái. Trong lòng lại vô cùng nghi hoặc. Cô gái trước kia cũng có một cái 7-8 tuổi rồi. Trừ khi là ăn xong bị ngốc, nếu không cũng không thể nào coi mắt người ta là kẹo. Hơn nữa Tiểu Nguyên là con gái ruột của chú lớn. Dù có ác độc đến đâu cũng không đến nỗi. Vậy thì chỉ có một khả năng, dân làng ở đây bị cái gì đó mê hoặc. Có phải là Hắc đại nhân không? Trong tôi xuất hiện sự thắc mắc. Tôi đã tìm kiếm cả ngôi nhà vào buổi chiều, nhưng vẫn không tìm thấy dấu vết của mẹ. Lúc này điện thoại của tôi rung 2 cái. Bố lại gửi cho tôi tin nhắn mới. Con yêu. Lúc này chắc hẳn con đã gặp phải rất nhiều nghi ngờ. Nhưng con hãy tin, bố mẹ yêu con vô điều kiện. Người giấy có phải bị hư hỏng rồi không? Đừng sợ. Miễn là hắn không biến thành màu đen, hắn vẫn sẽ bảo vệ con. Nếu nghe tiếng mèo kêu, con phải cảnh giác. Đừng để mèo vào linh đường. Đừng để nó nhảy lên người bà ngoại. Nếu phát hiện miệng bà ngoại mở ra, tin chú con ngay lập tức. Chiếc nhẫn vàng mà bà ngoại thường đeo nhất khi còn sống, cho vào miệng bà. Các chú sẽ đắp một lớp giấy tiền lên mặt bà con. Nếu tiền giấy rơi, đừng quay lại, lập tức chạy ra khỏi linh đường. Cho dù sau lưng có ai gọi cậu cũng đừng quay đầu lại. Ban đêm sẽ vô cùng ồn ào, con phải ở đó yên lặng. Đừng tin những người mặc đồ màu đen. Đừng nhìn lên trần nhà. Không thể có âm thanh trong quan tài. Nếu con cảm thấy ai đó chạm vào vai mình, đừng lo. Đó có thể là ảo giác của con. Nếu con nghe thấy tiếng khóc, đừng sợ, có lẽ đó chỉ là tiếng gió thôi. Nhà thờ đêm khuya, chú lớn đang lau mặt cho bà ngoại. Chú hai thì ngồi nhìn sang tôi nói, chưa từng thấy đúng không? Nó được gọi là phủi xác, thường là do con trai cả gần nhất làm. Ba của cháu thích sạch sẽ, sau khi chết cũng phải đi sạch sẽ. Không để ý đến chú ấy. Đột nhiên tôi thấy tay của chú lớn hơi run. Sắc mặt chú ấy đột nhiên trở nên vô cùng khó coi. Mắt mẹ mở ra rồi. Giọng nói của chú tôi vừa nói xong, không khí trong linh đường dường như cũng đột nhiên lạnh xuống. Sắc mặt của chú hai cũng không tốt lắm. Mở thì mở thôi, dù sao lát nữa cũng phải phủ tiền giấy lên để mẹ yên tâm lên đường. Ngay sau đó, khuôn mặt của bà ngoại được bao phủ bởi một lớp tiền giấy, vừa vặn che hoàn toàn khuôn mặt của bà ngoại. Tiếp theo đó là tiệc tối. Mọi người đang chơi mà trượt trên bàn. Tôi ngồi bên cạnh lướt điện thoại. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng mèo kêu. Một con mèo đen đứng trên rèm cửa, mắt xanh, nhìn chằm chằm vào bà ngoại trong quan tài. Ở linh đường nếu con nghe thấy tiếng mèo kêu, con nhất định phải cảnh giác. Đừng để mèo vào linh đường. Đừng để nó nhảy lên người bà. Không thể để con mèo đó nhảy lên người bà. Chú lớn chửi thề đuổi con mèo đen kia đi. Nhưng con mèo đen đó luôn chạy nhanh. Lúc này trong đầu tôi, giọng của một người đàn ông vang lên. Ở đây có xúc xích giam bông, ném ra ngoài cửa sổ thử xem. Tôi ném xúc xích giam bông trên bàn ra ngoài cửa sổ. Mèo đen thật sự nhảy ra khỏi cửa sổ. Tiểu Tiểu, cháu đã giúp được việc lớn. Chuyện này xảy ra
Cũng không ai có tâm trí để chơi bài nữa, sợ lại xuất hiện chuyện lạ gì nữa. Trong linh đường có một sự im lặng kỳ lạ. Mọi người đều cúi đầu lặng lẽ lướt điện thoại. Lúc này, tôi đột nhiên nghe thấy một tiếng động nhỏ. Âm thanh phát ra từ hướng quan tài. Tiền giấy trên mắt bà ngoại. Không biết khi nào một cái góc bị bay ra. Đôi mắt đen ngòm và đục ngầu của bà ngoại đang nhìn tôi chớp chốc. Các chú sẽ đắp một lớp tiền giấy lên mặt bà ngoại con. Đừng quay đầu lại, lúc này hãy lập tức chạy ra khỏi linh đường. Cho dù sau lưng có ai gọi cậu cũng đừng quay đầu lại. Tôi cũng không quay đầu lại, chạy về phía bên ngoài linh đường. Phía sau vang lên tiếng nói giận dữ của ông chú lớn. Giang Tiểu Tiểu, cháu chạy cái gì? Quay lại đây. Mẹ cháu bây giờ đang trong tay chú rồi. Nếu cháu mà bỏ chạy, chú sẽ giết mẹ cháu ngay lập tức. Bước chân tôi chậm lại 2 nhịp. Nhưng giây tiếp theo, tôi lại tăng tốc và chạy về phía trước. Nhưng khi nào? Từ linh đường đến con đường bên ngoài nhà, con đường lại trở nên dài như vậy. Rõ ràng là khoảng cách tôi có thể đi được 5 phút trước đó. Lúc này làm sao cũng không nhìn thấy cửa chính của ngôi nhà. Lúc này đột nhiên có một bàn tay đập mạnh tôi một cái. Là mẹ. Ngay sau khi mẹ xuất hiện, tôi có thể nhìn rõ vị trí của cổng. Tôi rất phấn khích. Mẹ đã đi đâu vậy? Họ không làm gì mẹ chứ? Đừng nói chuyện này nữa, Tiểu Tiểu. Chúng ta sẽ đến nơi an toàn. Chúng ta đi qua một con đường nhỏ trong làng, đến một ngôi đền đổ nát. Đây là đền thờ trên núi. Đây cũng là căn cứ bí mật khi mẹ còn nhỏ. Trốn ở đây thì không ai có thể tìm thấy. Lúc nãy mẹ đã đi đâu? Con rất lo cho mẹ. Mẹ nhìn chằm chằm vào mắt tôi, im lặng một lúc, chậm rãi nói, mẹ đến nơi năm đó nhìn thấy thi thể chị hai. Sắc mặt mẹ đột nhiên trở nên tối lại. Sau khi đến đó mẹ mới biết, mẹ đã quên một điều rất quan trọng. Là Hắc đại nhân làm dối trí nhớ của mẹ. Là mẹ quên mất điều quan trọng nhất. Hôm đó mẹ nhìn thấy một đám người còn sống mổ đứt bụng của chị hai ra. Không phải quái vật gì cả, là con người bình thường. Nhưng vẻ mặt của họ đáng sợ hơn cả ma quỷ. Mẹ trốn sau cái cây, nghe những người đó cười, lấy nội tạng từ cơ thể chị hai ra, rồi cho vào trong hộp. Một trong số đó là trưởng làng. Mẹ phát sợ sẽ không quên nụ cười tàn nhẫn trên mặt hắn. Những người dân làng vô học này thật dễ lừa dối. Chỉ cần nói là thần linh đồ hiến tế, mọi người đều tin. Nhanh chóng giao hàng cho tôi ha ha. Lúc đó tôi mới hiểu. Cái gì mà Hắc đại nhân, cái gì mà lễ cho Hắc đại nhân chứ. Tất cả đều là lời nói dối của trưởng làng. Ngay từ đầu, họ làm kinh doanh buôn bán nội tạng và người. Người phụ nữ ở trong vùng núi sâu hẻo lánh như mẹ là người giao dịch tốt nhất. Những cô gái xinh đẹp bị bán ra nước ngoài, và trông bình thường, nó trở thành công cụ buôn bán nội tạng. Tôi ngạc nhiên vô cùng, nhưng nếu sự thật là như vậy, dấu ấn mà Hắc đại nhân vào lòng bàn tay con không lau được. La Xuyên gì vậy? Hắc đại nhân chính là ác quỷ sinh sôi trong lòng những người này. Ác quỷ ăn điều ác trong lòng con người mỗi chúng ta. Những người này càng làm nhiều điều ác, quỷ dư cũng sẽ càng mạnh. Những con quỷ sẽ đến lượt đến để mê hoặc những người này, thậm chí lây nhiễm cho những người bình thường làm nhiều điều ác hơn. Sau khi về quê, mẹ vẫn luôn tìm Hắc đại nhân, muốn giết hắn bằng con dao này. Nhưng mẹ đã tìm rất lâu rồi mà không tìm thấy hắn ta. Hắn chưa bao giờ xuất hiện trước mặt mẹ. Trong mắt mẹ lộ ra sự oán giận mãnh liệt. Tiểu Tiểu, tại sao con lại tránh xa mẹ như vậy? Tôi nhìn chằm chằm vào mắt mẹ. Hầu hết thời gian mẹ đều an toàn. Nhưng nếu bạn thấy mắt mẹ chuyển sang màu đen, làm ơn trốn đi. Đừng để cô ấy tìm thấy. Cho dù cô ấy nói gì cũng đừng đi ra. Đôi mắt đen ngòm của mẹ đang nhìn tôi. Phải tìm một chỗ trốn. Tôi chỉ vào mẹ tôi với vẻ mặt sợ hãi. Phía sau ngươi có phải là Hắc đại nhân không? Mẹ cứng đờ quay đầu lại. Trong khoảnh khắc đó, tôi đã trốn thoát khỏi ngôi đền đổ nát. Mẹ bây giờ không an toàn. Tiểu Tiểu, con trốn ở đâu? Sao đột nhiên bỏ chạy vậy? Con có biết là con đang gặp nguy hiểm không? Hắc đại nhân sẽ tìm thấy con bất cứ lúc nào. Giọng nói lo lắng của mẹ tôi vang lên cách đó không xa. Tôi trốn sau một bụi cây, giữ hơi thở không dám lên tiếng. Lưng toàn là mồ hôi lạnh nhầy nhụa. Tiểu Tiểu mau đi ra đây. Giọng nói của mẹ càng lúc càng đến gần. Mẹ biết con trốn ở đâu rồi. Trong giọng nói của mẹ trộn lẫn với một nụ cười lạnh lùng. Tim tôi đập nhanh quá. Đột nhiên, mẹ tôi xuất hiện phía trên với khuôn mặt tươi cười lạnh lùng. Nghĩ xem làm thế nào để trốn ở đây. Tôi run rẩy. Xong rồi. Bảo quản tốt người giấy mà bố đưa cho con. Nó có thể bảo vệ con vào thời điểm quan trọng. Nhưng nếu người giấy chuyển sang màu đen, hãy lập tức vứt bỏ nó đi. Tôi cắn răng, lập tức lấy ra người giấy. Tay mẹ đưa về phía tôi.
Đột nhiên một cơn gió lạnh thổi qua, tờ giấy trong tay tôi bay lên mặt mẹ tôi. Mẹ bị đánh ngất ngay lập tức, ngã xuống đất với một tiếng hét. Chạy đi! Tôi dường như nghe thấy giọng nói của bố. Tôi liều lĩnh chạy ra ngoài làng. Nhưng tiếng chuông vang lên. Con nhỏ đó chạy rồi, cô dâu của Hắc đại nhân chạy rồi. Không thể để nó chạy trốn được. Dân làng chạy ra khỏi nhà với vũ khí trong tay. Họ nhanh chóng bao vây tôi. Làm ơn thả tôi ra. Đừng tiếp tục sai lầm nữa. Tôi cầu xin trong nước mắt. Dân làng nhìn tôi vô cảm. Trên mặt không có chút cử động nào. Đôi mắt kia đều nhuộm màu đen. Tay chân tôi bị trói lại, đưa vào ghế trong kiệu hoa. Làm thế nào để thoát ra? Âm thanh tiếng kèn trống vang lên. Chiếc kiệu được nâng lên, nhưng đột nhiên bên ngoài truyền đến những âm thanh nghe như đang oánh nhau. Chiếc kiệu cũng lại rơi xuống đất. Một bàn tay vén rèm lên. Khuôn mặt mẹ tôi xuất hiện trước mặt tôi. Chỉ có điều là lúc này màu sắc của mẹ đã trở nên bình thường trở lại. Tôi biết mẹ tôi bây giờ được an toàn. Nước mắt phấn khích của tôi sắp trào ra rồi. Tiểu mẹ nhanh chóng cởi trói tay chân cho tôi. Mấy dân làng bên ngoài đều đã bị oánh ngục ngã xuống đất. Từ khi nào mẹ giỏi thế? Mẹ tôi hông một cái. Mấy năm nay học phí đấm bốc của mẹ không phải lại công cốc à? Chúng ta phải đi ra khỏi đây ngay. Dân làng bị nhiễm bệnh sẽ sớm đuổi theo. Khi tôi định kéo mẹ tôi đi, nhưng mẹ lại đứng đó thờ ơ. Mẹ ơi! Trên mặt mẹ nó lộ ra một nụ cười rất phức tạp. Tiểu. Tôi nghi ngờ đưa tay ra. Lòng bàn tay tôi có thêm một con dao lạnh. Tiểu, con luôn là một đứa bé ngoan nghe lời mẹ phải không? Giọng điệu của mẹ rất nhẹ nhàng cất lên. Trong lòng tôi có một cảm giác bất an mạnh mẽ. Bây giờ mẹ yêu cầu con làm một việc cuối cùng. Đâm con dao găm này vào tim mẹ. Mẹ bình tĩnh nói. Mắt tôi mở to. Tôi không thể tin những gì mình nghe được. Mẹ có bị điên không vậy? Tôi lo lắng nhìn mẹ, muốn nhìn thấy dấu vết bị nhiễm bệnh trong mắt mẹ. Dấu vết là lòng trắng mắt của mẹ trong suốt và trong suốt, không có một chút màu đen. Mẹ không có bị nhiễm. Bây giờ mẹ hoàn toàn tỉnh táo. Nghĩ xem thời gian không kịp rồi. Cuối cùng mẹ mới tỉnh lại được. Người đưa cho mẹ con dao này đã nói thế. Dựa vào niềm tin của con người như Hắc đại nhân và sức mạnh của nỗi sợ hãi được sinh ra, phải dựa vào một phương tiện để tồn tại lâu dài. Mẹ không thể nghĩ ra tại sao Hắc đại nhân chưa từng xuất hiện trước mặt mẹ. Tại sao thần núi nói chỉ có mẹ mới hiểu được mọi thứ. Cho đến bây giờ mẹ mới hiểu. Thể chất cơ thân của mẹ là vật chứa tốt nhất mà nó có thể ký sinh. Sau cái chết của lão thôn trưởng, nó đã sống trong cơ thể mẹ. Bây giờ chỉ có con mới có thể giết nó. Nước mắt mẹ tôi trào ra. Mẹ xin lỗi bố con. Tiểu, con phải nhớ rằng mẹ và bố sẽ luôn yêu con. Chắc là còn cách khác. Chúng ta cùng nhau nghĩ cách khác. Không còn cách nào khác. Không còn nữa, không kịp rồi. Nhanh mau ra tay đi. Trong mắt mẹ dần dần xuất hiện mấy tia màu đen. Tiểu ra tay đi. Mẹ lớn tiếng nói. Tôi khóc và giơ con dao lên, nhắm vào ngực mẹ. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo mẹ lại cầu xin. Tiểu, con định làm gì vậy? Mẹ không muốn chết. Mẹ hối hận rồi, đừng giết mẹ. Màu đen đã chiếm phần lớn màu trắng mắt của mẹ. Tôi biết Hắc đại nhân đã ảnh hưởng đến thần trí của mẹ rồi. Nếu hoàn toàn bị Hắc đại nhân ký sinh, người đứng trước mặt tôi không còn là mẹ tôi nữa. Đừng giết mẹ. Chúng ta cùng nhau nghĩ cách khác được không? Mẹ tôi run rẩy nói. Nhìn mắt mẹ sắp hoàn toàn biến thành màu đen. Lúc đó tôi bình tĩnh lại, cầm con dao lên đâm một nhát trúng tim mẹ. Trên mặt mẹ lộ ra vẻ mặt đau đớn, nhưng màu đen trong mắt mẹ lại nhanh chóng phai đi. Tiểu, thật ngoan. Kiếp sau mẹ sẽ vẫn là mẹ con. Mắt tôi đã hoàn toàn bị nước mắt làm mờ đi. Quỳ ở dưới đất khóc lớn. Sau khi tôi giết mẹ tôi, mọi người trong làng đều đã tỉnh lại. Chú lớn bị cảnh sát bắt đi rồi. Nguyên nhân là bị tình nghi đã giết con gái của chính mình. Nhưng chú ấy vẫn luôn hằn hét là chú ấy bị Hắc đại nhân mê hoặc chú ấy. Không một ai tin chú ấy. 1 tháng sau, bố và mẹ đưa tôi về làng. Chúng tôi đến đền thờ trên núi để dọn dẹp và thờ cúng. Trên thần tượng không biết từ khi nào có thêm một vết nứt. Đúng vậy, bố mẹ tôi vẫn còn sống. Sau khi bị con dao của tôi đâm vào ngực mẹ tôi đã không chết. Chỉ có Hắc đại nhân ký sinh trong người mẹ mới chết và hoàn toàn biến mất. Sau đó vết thương của mẹ nhanh chóng lành lại, rồi tỉnh lại. Trong khi đó, bố tôi cũng bị thương nặng, hôn mê và tỉnh dậy ở nhà. Tôi biết là thần núi đã cứu họ. Bố nói cho con biết, đêm trước khi mẹ đưa con về quê,
Mẹ con đã bị Hắc đại nhân khống chế mất kiểm soát Nhưng và bố đã đã làm sớm thương biết bố. mẹ sẽ giết bố, nên mới bị trọng thương mấy ngày. Trong mơ có một người đàn ông tóc bạc nói cho bố biết, cũng chính người đàn ông đó đã dạy bố làm ra người giấy đó, đặt linh hồn của người đó vào trong người giấy để bảo vệ đứa con gái yêu quý của mình. Lúc này ngoài miếu có mấy người đến bái lễ. Tôi biết thần núi sẽ trở lại.